Xin chào các bạn đã trở lại với kênh của Ba Bình Dương. Hôm trước mình đã chia sẻ cùng các bạn cách làm mứt cà rốt sợi. Hôm nay cũng với nguyên liệu quen thuộc đó, với chút biến tấu, mình sẽ làm nên mứt cà rốt viên. Với cách làm này và với nguyên liệu hoàn toàn tự nhiên từ cà rốt, cam, mật ong, không cần có nước vôi trong hay phèn chua mà mứt vẫn ngon tuyệt. Chắc chắn các bạn sẽ thích ngay từ lần nếm thử đầu tiên. Bạn nào thích nhớ đăng ký kênh để xem những video tiếp theo của mình nhé. Các bạn xem thành phẩm mứt cà rốt viên của mình nè. Viên mứt tròn, nhỏ, xinh xinh, cầm vừa tay, bên ngoài phủ một lớp dừa nhuyễn nè. Mở ra bên trong mứt dẻo dẻo, tươm mật, thơm mùi cam, màu sắc cũng đẹp nữa. Nhìn có hấp dẫn không nè? Mời các bạn cùng vào bếp với mình nhé. Nguyên liệu để làm mứt cà rốt viên gồm có 500g cà rốt đã sơ chế, đường cát 250g, một quả cam vàng, 2 muỗng canh rưỡi mật ong và 50g dừa nạo nhuyễn sấy khô. Dừa nạo sấy khô này các bạn có thể mua ở những tiệm bán nguyên liệu làm bánh đều có, giá rất là rẻ nha. Đầu tiên phần cà rốt này mình sẽ rửa sạch, gọt vỏ ngoài. Sau đó mình sẽ đem bào sợi cho cà rốt này. Mình dùng miếng bào này để bào sợi nhé. Mình rất thích dùng đồ bào này, rẻ nhưng rất là tiện dụng, cho sợi không quá nhuyễn như thế này nè. Các bạn cố gắng bào sợi dài một chút để lát nữa đó, mình xắt nhuyễn cho dễ. Đây, mình đã bào chỗ cà rốt này thành sợi như thế này rồi nè. Màu cam của cà rốt nhìn thích mắt quá. Mình cân lại chỗ cà rốt này là được 500g á. Tiếp theo mình sẽ cắt nhuyễn những sợi cà rốt này, cắt nhỏ như thế này nè các bạn. Hơi mất công một chút nhưng lát nữa mình viên sẽ dễ tạo thành hình đẹp mắt hơn là để sợi. Mình không dùng máy xay để xay nhuyễn cà rốt vì mình muốn khi ăn mình cảm nhận được độ giòn sực sực của cà rốt. Quả cam vàng này mình sẽ cà để lấy vỏ ngoài. Vỏ cam sẽ làm cho mứt có vị cam tự nhiên. Các bạn bào và xoay cái vỏ cam như thế này nè. Wow, mới cà vỏ có một chút thôi mà thơm quá các bạn ơi. Mùi cam thật dễ chịu. Mình cà lấy vỏ cam còn cái ruột cam thì mình cắt nửa quả lấy nước để lát nữa mình sên cho vào cho thơm nhé các bạn. Vị cam chua ngọt thanh thanh sẽ giúp tăng khẩu vị cho món mứt của mình thêm ngon hơn. Bây giờ mình sẽ trộn đường để ướp nè. Mình sẽ cho đường vào theo tỷ lệ là 2:1. 500 cà rốt này mình sẽ cho 250g đường nha các bạn. Các bạn cho hết phần vỏ cam vào để ướp rồi trộn đều lên là được. Bọc kín và để đường tan trong 2 đến 3 tiếng. Mình đã ướp được 3 tiếng rồi nè. Đường bây giờ đã tan hết và ngấm vào cà rốt. Các bạn đổ chỗ cà rốt này vào chảo. Tiếp theo các bạn cho chỗ nước cam đã vắt lúc nãy vào sên cùng. Bật lửa lớn, đảo đều. Để lửa lớn để nước đường mau sôi. Wow, mùi cam bốc lên thơm quá các bạn ơi. Khi nước đường sôi, các bạn giảm lửa vừa và vẫn trộn đều cho nước đường cạn bớt. Bây giờ thì lượng nước đường trong chảo đã dần dần kẹo lại rồi nè các bạn. Mình giảm lửa nhỏ nha. Và tiếp theo cho 2 muỗng canh rưỡi mật ong vào, đảo đều. Lúc này thì mình giảm lửa thật là nhỏ và sên đến khi nào hỗn hợp mứt dẻo lại. Đảo thấy nặng tay là mứt của mình trong như thế này là được nè. Các bạn tắt bếp ngay luôn. Thời gian sên cho một mẻ mứt là khoảng từ 25 đến 30 phút đó các bạn. Lưu ý không sên mứt khô quá, đường sẽ kết tinh, mứt sẽ không còn dẻo nữa và mứt sẽ bị cứng đó. Chuẩn bị một miếng giấy nến lót trên đĩa. Vì mứt lúc này khá dẻo và khá dính, mình đổ ra đĩa và can ra cho mứt nguội bớt. Sau đó mình sẽ tiến hành vo viên. Chuẩn bị một đôi găng tay nè, một ít dầu ăn và một đĩa dừa nhuyễn sấy khô. Xoa một ít dầu ăn lên tay để mứt khỏi dính nhé. Mình vo viên khi mứt còn ấm ấm, đừng làm khi còn nóng nha. Và cũng đừng để khi mứt nguội quá, sẽ khó kết dính. Lấy một ít mứt và vo thành viên. Nhớ canh tạo thành các viên mứt đều nhau nhé. Vo xong thì mình cho lăn ngay qua dừa để dừa bao đều lấy viên mứt. Khi ăn mứt không bị dính tay, lại có vị dừa béo bùi nhé các bạn.
Nếu bạn nào không có dừa nhuyễn á, mình có thể lăn qua đường cát cũng được. Vậy là mình đã làm xong đĩa mứt cà rốt viên rồi nè các bạn. Các bạn nhìn có dễ thương không nè? Viên mứt tròn tròn, xinh xinh, được phủ bởi vụn dừa trắng như tuyết. Khi cầm lên, viên mứt rất dẻ, chắc, nhưng bên trong lại dẻo, thơm và bóng bẩy. Vừa mở ra đã thấy thoang thoảng mùi cam. Bây giờ mình sẽ ăn thử xem sao nha. Mời các bạn. Wow, ngon lắm các bạn ơi. Vị ngọt vừa, thanh, dùng vỏ cam nhưng không hề bị đắng nha. Khi nhai mình cảm nhận được cà rốt hơi giòn, sực sực trong miệng, rất là thích. Mùi thơm đặc trưng của cà rốt, cam và mật ong hòa quyện với nhau thật sự rất hợp và rất ngon. Hãy bắt tay vào làm thử ngay đi các bạn. Chắc chắn món mứt này sẽ không làm các bạn thất vọng đâu nha. Cách bảo quản thì các bạn xếp mứt vào hũ đựng, đậy nắp kín để nhiệt độ phòng. Dùng được 10 ngày là an toàn á. Nếu bảo quản trong ngăn mát, dùng được 1 tháng đó các bạn. Mứt vẫn thơm và ngon nha. Chúc các bạn làm thật nhiều món ăn ngon cho gia đình trong dịp Tết này nhé. Cảm ơn mọi người đã đồng hành và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương. Đừng quên bấm like, đăng ký kênh, ấn vào biểu tượng cái chuông để nhận được những video mới nhất nha các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.